Em rất yêu anh. Hãy để cho em ở bên cạnh anh. Em hứa sẽ không để cho Ngân biết, sẽ không làm phiền gì đến gia đình nhà anh. Linh à, Ngân là người mà anh duy nhất muốn được ở bên cạnh. Còn em, anh không thể có tình cảm với em được. Tôi và cô cùng chơi canh bạc này. Thật ra cả hai chúng ta đã biết rõ chuyện của nhau. Lẽ ra chúng ta nên có một cuộc nói chuyện sớm, nhìn thẳng và đối diện với nó, hơn là ngồi chờ thông tin từ một người khác. Dù thế nào thì cũng là lỗi tại em, lỗi của một người vợ quá tin vào bản lĩnh của chồng mình. Đó có phải là lỗi không nhỉ? Anh cũng như em thôi. Vì chúng ta tin tưởng người bạn đời của mình một cách tuyệt đối trong suốt ngần ấy năm. Anh, trong hôn nhân, điều gì là quan trọng nhất? Có lẽ sự chung thủy. Là niềm tin. Một cuộc hôn nhân bền vững không thể xây dựng trên sự hoài nghi. Có lẽ em nói đúng. Từ khi anh biết em nói dối, anh có cảm giác như mình bước chân ra mép vực. Rất trông chênh, đúng không? Có lẽ anh không có bản lĩnh. Khi em nhận được những bức ảnh cô ta gửi, em đã nghĩ sẽ lao đến tìm gặp hai người để đánh. Nhưng em không làm được. Em thật hèn, đúng không? Anh xin lỗi. Anh không nghĩ là câu chuyện ấy lại có thể xảy ra được. Bây giờ chắc là anh khó đối diện với em rồi. Vì chuyện của anh và cô ta, hay anh không muốn nhìn thấy người vợ dối trá này? Anh đã thuê thám tử để theo dõi em. Em muốn chúng ta tạm chia tay nhau một thời gian. Ngân, chưa bao giờ anh nghĩ đến chuyện này. Và anh không đồng ý. Xin lỗi, nhưng em cần phải làm như vậy. Nếu không, em sẽ mãi chỉ là người đàn bà nhu nhược, mang trong mình sự sợ hãi. Anh sẽ chấm dứt tất cả với Linh, và anh chấp nhận thiệt hại kinh tế. Cô ta sẽ để anh yên sao? Hơn nữa, việc ra đi của em không phải vì người đàn bà đó. Em ra đi là bởi vì em không thể đối diện với chính sự giả dối của mình. Hứa với em, anh sẽ chăm sóc tốt bản thân mình nhá. Anh, sao anh lại đi uống rượu giờ này? Có việc gì à? Chính cô đã phá hoại gia đình tôi. Anh uống nhiều chưa đây? Em đây. Anh có nhầm không đây? Cô cút đi. Tôi không muốn nhìn thấy cái bộ mặt giả dối của cô nữa. Đi đi.